Gò thủy tinh và gò thái dương đây của bạn đây ha, đều rất là cao này. Đó. Mà bạn này lại có cái vân chữ điền ở trong cái gò mộc tinh, thì chủ nếu như mà bạn làm những cái công việc mà nó về bên kinh doanh buôn bán á, thì nó sẽ rất là thuận lợi, hoặc là có thể đi theo con đường về bất động sản nha. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay chuyên sâu cho các bạn. Thì tiếp tục với cái series luận chỉ tay ngày hôm nay thì mình sẽ luận tay cho một bạn sinh năm 1986, thì năm nay bạn ấy 37 tuổi âm. Thì đầu tiên xét về cái tướng tay của bạn ấy thì bạn ấy có cái lòng bàn tay hình vuông. Những người có lòng bàn tay hình vuông thì chủ về cái sự lạc quan, thích hoạt động, không chịu ngồi yên hay ra khỏi nhà, thích hành động theo bản năng và làm theo những gì mà bản thân bạn ấy cho là đúng. Đầu các ngón tay hình nón, là người tự tin, giàu lòng cảm thông, luôn giúp đỡ người khác, là những cái người có cái tâm hồn tinh tế, tính cách thì nhẹ nhàng, thế nên họ dễ được nhiều người yêu quý. Ngón tay và lòng bàn tay đều dài nhá. Thì là người thích suy ngẫm, đối xử thân thiết với mọi người, dễ được quý mến, có hoài bão lớn, xong lại dễ câu nệ, tiểu tiết, thiếu cái sự quyết đoán. Ngón cái cứng, khó bẻ cong, chưa dài đủ tiêu chuẩn, thể hiện cái sự tự tin, dễ tập trung năng lực và tinh thần. Tuy nhiên đôi khi ý chí yếu, thiếu cái sự nhẫn nại, không lạc quan, dễ xử sự theo cảm tính, thường cố chấp và bướng bỉnh. Đốt thứ nhất, ngón cái dài hơn đốt thứ hai. Thì chủ có cái tôi mạnh mẽ, tự tin, kiên định, dễ cố chấp, thường theo ý mình, thiếu tỉnh táo, suy nghĩ sâu sắc, dễ tiếp nhận ý kiến của người khác. Ngón giữa nghiêng về ngón áp út thì chủ có năng khiếu về nghệ thuật. Đốt thứ nhất ngón giữa ngắn thì thể hiện tư tưởng cởi mở, phóng khoáng, độc lập, kiên cường, có lý tưởng tốt. Ngón trỏ nghiêng về ngón giữa chưa đạt được cái độ chài tiêu chuẩn. Chủ dễ buông xuôi theo số phận, kém cái sự đấu tranh, lập trường dễ bị lung lay, thiếu chủ kiến, năng lực chỉ huy lãnh đạo yếu. Đốt thứ nhất của ngón trỏ ngắn thì phản ứng chậm, dễ đa nghi. Ngón áp út đủ độ dài tiêu chuẩn. Chủ giỏi xã giao, quan hệ xã hội tốt, có cái khiếu về nghệ thuật, óc thẩm mỹ khá là tốt. Đốt thứ hai ngón áp út dài. Chủ thông minh, biết điều, có kỹ năng thương mại, cẩn trọng. Ngón áp út dài hơn ngón trỏ. Đây đã ha. Thì chủ có cái lối sống dĩ hòa vi quý, thích ứng cao với mọi hoàn cảnh sống, gan dạ, dám làm, dám thử sách, ham làm để có công danh, có sự nghiệp, có thể quên ăn quên ngủ vì công việc. Tất cả các ngón tay đều nghiêng về ngón út nha. Đây, nó xu thế nó nghiêng hết về đây. Thì là người sống dựa vào cái sự thông minh, khéo léo, tháo vát của bản thân. Ngón tay út cong, nó không có cái độ thẳng mà nó cong. Ngón tay út cong thì thường chỉ ra cái sự né tránh từ những cái cuộc đối đầu. Thế nhưng trong tất cả hầu hết các trường hợp bạn ít sợ hãi đối đầu, mà chủ yếu là vì mong muốn giải quyết được mọi việc trong hòa bình. Ngón út ngắn hơn đốt thứ nhất của ngón áp út thì chủ sống chan hòa, tốt bụng, khá là nhút nhát, ít nói, thường ít bộc lộ tính cách ra bên ngoài, dễ khép mình, tỏ ra khó gần nhưng thực ra nội tâm dữ dội, hiếm khi tham gia các hoạt động bên ngoài tập thể, nên đối với người mới quen họ nghĩ bạn khá là dè dặt và khó gần. Chính cái sự nhút nhát, rụt rè, e ngại thì sẽ khiến bạn mất đi nhiều cái cơ hội của cuộc đời. Bạn đặt kỳ vọng rất cao vào những người mà bạn tin tưởng, nhưng khi không được đáp ứng thì bạn không giấu nổi cái sự thất vọng. Bạn biết cách quan tâm người khác, trung thực nhưng đôi khi bướng bỉnh, nhiều lúc cực kỳ cứng đầu, không phân biệt đúng sai. Trong tình yêu thì bạn nồng nàn, sôi nổi, sẵn lòng làm mọi việc vì người mình thương, nhưng đôi khi quá nhẫn nhịn, chịu đè nén, sống không được thoải mái, thành ra chuyện hôn nhân cũng vì thế mà khó hạnh phúc. Đốt thứ nhất của ngón út dài thì thích nghiên cứu, học tập, đa tài, giỏi ăn nói, có trí tuệ, phản ứng nhanh. Đốt thứ hai ngón út ngắn thì không thực tế, dễ ảo tưởng, thiếu năng lực phân tích. Ngón út quá ngắn thì khá là thành thật, sống vì người khác, hy sinh mình về người khác. Nhược điểm là dễ nóng nảy bất thường, dẫn đến nói bừa nói càng, chơi với bạn bè thì dễ bị thua thiệt. Khe của tất cả các ngón tay đều khít thì cho thấy cái sự cẩn thận, tỉ mỉ, hành sự bảo thủ, cần kiệm, thực tế và không tùy tiện dùng tiền. Xét tiếp về cái sự nghiệp và cái con đường tài lộc của bạn ấy thì ở đây bạn ấy có một cái đường chí đạo rất là dài. Đoạn đầu trung điểm với cái đường sinh đạo này ha. Đó, thì nó quấn với nhau này, như là hình dây xích và bị rất là nhiều những cái đường mà tạp loạn nó cắt qua này. Đó, và đi thẳng kéo dài về gò hỏa tinh, phân làm 3 nhánh. Thì cho thấy được cái hoàn cảnh tuổi thơ phức tạp, tư tưởng của bạn sớm chín chắn, nhạy cảm, quan sát tỉ mỉ, thông minh, nhạy bén,
Đầu óc rất là thực tế nhưng ý chí dễ bị phân tán, thiếu cái sự quyết đoán thì dễ bỏ lỡ cái cơ hội của bản thân. Giàu lòng nhiệt tình nhưng lại thiếu đi cái sự ổn định trong tư tưởng. Đường chí đạo giai đoạn 29-30 tuổi. Đây, nó bị đứt đoạn nối lại thì chủ có cái nạn hoặc có cái sự trở ngại liên quan đến công việc. Đây, mình đã vẽ xong những cái liên quan đến cái sự nghiệp, tài lộc cũng như cái tài sản của bạn ấy. Thì ở đây bạn ấy có cái đường định mệnh này nè ha, là hai cái đường màu đỏ này. Nó xuất phát từ cái gò nguyệt đi lên thì nó sẽ thể hiện rằng bạn này ra đời lập nghiệp thì sẽ có quý nhân trợ giúp và bạn sẽ lập nghiệp từ khá là sớm và làm hai công việc song song. Cái giai đoạn mà 20, 21 cho đến 26, 27 tuổi thì sẽ nó có cái sự thay đổi. Từ 27 đến 28 thì sẽ làm tiếp cho đến đây 29 tuổi, từ 29 tuổi thì sẽ làm tiếp cho đến 37 tuổi và lại có cái sự thay đổi từ 37 về sau. Làm song song tiếp hai công việc cho đến ngoài 45 tuổi đây này. Nói tóm lại ở đây là bạn này rất là năng động, bạn này rất là biết cách kiếm tiền ha, để tạo ra cái nguồn thu nhập cho bản thân mình. Những cái đường mà vẽ mà nó đứt này đó là những cái sự khó khăn trong cái công việc lúc mà bạn đang làm á. Thì vào các năm 21, 22, 24, 26, 27, 28 này, những cái đường mà mình gạch ngang qua đây này ha. 30, 33, 34, 35, 37, 41, 49, 50 thì rất là dễ có những cái sự khó khăn, trở ngại hoặc là những cái thay đổi trong công việc hoặc là về địa lý. Chủ rất là dễ có những cái sự thất thoát tiền bạc vào các năm 23, 27, từ 29 đến 30, 33, 34 đến 35, 37, 39, 42, 43, 49 và 50 ha. Thường là những cái sự mất mát trong công việc thì nó cũng sẽ rơi vào những cái khoảng thời gian mà nó sẽ có cái sự khó khăn nhá. Ở đây bạn ấy có cái gò mộc tinh nó rất là cao đây. Đó, mà trong gò mộc tinh này lại có cái vân hình chữ điền thì chủ có cái địa vị hoặc là có cái tiếng nói trong công việc. Đó, ngoài ra sẽ còn báo hiệu có cái sự thành công ở trong sự nghiệp nha. Đây, những cái đường màu xanh dương này báo là trước là có những sự thành công trong sự nghiệp. Nhưng mà về hậu vận nha thì vẫn sẽ có 2 lần. Thì sẽ có cái sự khó khăn ở trên cái đường công danh của mình đó. Gò thủy tinh và gò thái dương đây của bạn đây ha, đều rất là cao này. Đó. Mà bạn này lại có cái vân chữ điền ở trong cái gò mộc tinh thì chủ nếu như mà bạn làm những cái công việc mà nó về bên kinh doanh buôn bán á, thì nó sẽ rất là thuận lợi hoặc là có thể đi theo con đường về bất động sản nha. Đó, những cái người mà có vân chữ điền hoặc là vân chữ tỉnh ở trên gò mộc tinh á, mà các gò của người ta đều cao và đầy đặn hết thì người ta đi theo con đường bất động sản thì cũng sẽ rất là tốt, người ta có lộc về đất đai ấy. Bắt đầu từ cái độ tuổi 38, 39 đổ đi thì cái đường công việc của bạn ấy phát mạnh đây ha. Đây, và cái trong cái giai đoạn này đấy, ở giữa này thì sẽ giúp bạn thu về cái nguồn tài lộc khá là tốt vào những cái năm 32, 33, 37 đến 38, 41, 53, 55 thì sẽ có những cái thành công hoặc thu về cái nguồn tài lộc khá là thuận. Đó, ngoài ra cái vân chữ điền ở trên cái gò kim tinh này thì chủ dễ có đất đai được thừa hưởng, tam giác ở trên cái đường tâm nạo này ha, cái đường màu vàng này. Đó thì chủ sau này khả năng là bạn ấy sẽ mở cơ sở để tự kinh doanh nhá. Đó, thì ở trên tay này mình đếm được khoảng chừng 3 lô đất này ha. Đó, 1 này, 2 này, 3 này. Trong đó có một lô đất mặt tiền này, một cái cơ sở hoặc là một cái nhà này, chưa tính cái lô thừa kế nha. Tuy nhiên vào các năm 31 cho đến 35, 44 cho đến 50 thì dễ có các khoản vay nợ. Về sức khỏe thì ở đây bạn ấy có cái đường sinh đạo khá là rõ nét. Tuy nhiên thì có thể nhìn thấy được cái khí sắc bàn tay của bạn ấy nó không được đẹp. Thì có thể nói rằng nhìn vẻ bề ngoài thì có vẻ bạn ấy rất là khỏe mạnh, nhưng mà thực ra cái thể chất bên trong nó chưa thực sự tốt, tiềm ẩn rất là nhiều những cái bệnh mà mình cần phải lưu ý đến các dấu hiệu này: viêm đường hô hấp này, phổi, đường ruột, dạ dày. Sợ sau này bạn này sẽ bị viêm hoặc loét dạ dày đây này, càng ngày nó sẽ càng hiện rõ này. Đường ruột này, đại tràng này, bệnh phụ nữ này, hoặc là trĩ này nhá. Đây có suy nghĩ nhiều này, dẫn đến áp lực, mệt mỏi này, mất ngủ, chóng mặt này, mộng mị, tim mạch và huyết áp nữa nha. Đây, những cái đường đen này của bạn ấy cũng nói về vấn đề máu huyết nữa này. Đây, những cái gân nó nổi đỏ đây này. Đấy, chú ý về vấn đề máu huyết nữa nha. Sau này khi mà bạn ấy có tuổi thì bạn ấy sẽ càng ngày cái vấn đề tim mạch của bạn ấy sẽ
có vấn đề đó. Thậm chí đây này, còn có suy nhược hệ thần kinh nữa này, xương khớp, đốt sống lưng này, xương cụt đấy nha. Bạn này đóng rất là nhiều luôn ạ. Sau này cái vấn đề xương khớp của bạn ấy nó cũng sẽ càng ngày nó càng nặng á. Đốt sống cổ cong này, hay gây ra tình trạng thiếu máu lên não đó. Ngoài ra chú ý thêm cái bệnh phong thấp nha. Dưới đây còn có chi đầu gối nữa đó, xương khớp của phần chi đầu gối á. Thì những cái nạn trở ngại và cái khó khăn thì bạn sẽ phải trải qua vào các năm. Thì ở đây cái khoảng thời gian vào cái lúc nhỏ thì sức khỏe của bạn nó đây này, nó không có được tốt, hoặc là trong cái thời gian lúc nhỏ thì cái tình cảm ở trong cái phần gia đình nó sẽ bị thiếu thốn. Thì là vào các năm này 4 này, 6, 8, 9, 10, 11, 13, 15, 18, 20, 24, 27, 29, 30 là nặng này, 35, 42, 43, 56, 57 ha, 42, 43 cũng nặng này, 56, 57 này. Ở đây bạn này xuất hiện cái đường phóng túng nha, mà cái đường phóng túng này nó lại cắt qua cái đường nó lại còn đóng cái vân đảo nữa. Thể hiện rằng dễ vì đam mê một cái gì đó, hoặc là trong khi không làm chủ được bản thân mà dễ có những cái tai nạn bất ngờ, cần hết sức đề phòng. Ngoài ra thì còn phải chú ý hết sức những cái tai nạn liên quan đến xe cộ. Hạn chế làm việc có liên quan đến sông nước vì ở đây dễ gặp thủy nạn. Tụi có đi đâu xa thì cũng hạn chế đi giúp mình nha. Đó, tại vì nó đóng một cái đảo như vậy thì nó không có tốt đâu. Chủ về đi xa sẽ bất lợi, dễ gặp những cái tai nạn bất ngờ đấy nha. Tam giác ở trên đường sinh đạo thì chủ dễ có cái sự động chạm dao kéo nha. Về gia đạo thì ở đây bạn có cái ngón trỏ nghiêng hẳn về cái ngón giữa, thì nó sẽ thể hiện rằng bạn nhận được nhiều cái sự quan tâm, yêu thương từ trong gia đình ruột thịt. Ngón trỏ có xu hướng lấn át so với ngón giữa thì chủ người thân trong gia đình sẽ có cái sự lấn át bạn, đôi khi bạn phải nhường nhịn họ. Ví dụ như ở trong gia đình khi mà quyết định một vấn đề gì đó thì bạn sẽ có cái xu hướng là không có quyền quyết định nha. Ngón trỏ mà quá nghiêng về ngón giữa thì thể hiện rằng anh em ở trong gia đình rất là dễ bị phân tán. Tuy nhiên ở đây thì bạn lại có xu hướng quan tâm đến cái người bạn đời nhiều hơn là cái gia đình ruột thịt của bạn nhé. Đây này, tại vì cái ngón giữa này chủ yếu nó nghiêng về sang hết cái ngón áp út. Người mà có cái ngón giữa mà nó không thẳng mà nó nghiêng như vậy thì người ta rất là dễ gặp trắc trở trong cái vấn đề về tình cảm nha. Đó, ai yếu lòng trước thì tất nhiên là người đó sẽ luôn chịu cái sự thiệt thòi hơn rồi. Ở đây mà ngón áp út và ngón giữa kề nhau như vậy thì thể hiện bạn và người bạn đời luôn ở bên cạnh nhau, luôn quan tâm và sẽ cùng nhau trải qua mọi cái hoàn cảnh. Đốt thứ ba của cái ngón áp út này nè, nó phình to hơn cái đốt thứ ba của cái ngón giữa, thì nó thể hiện rằng ở trong cái gia đình bạn sẽ có cái xu hướng phải nhẫn nhịn chồng hơn, và chồng bạn sẽ có cái xu hướng làm chủ ở trong gia đình. Tuy nhiên thì sẽ có số nhờ chồng. Ngón út ngắn cong thì nó sẽ thể hiện rằng cái con cái sẽ dễ bị té ngã, thương tật. Ngón út mà có xu hướng tách rời khỏi ngón áp út thì sau này dễ có khoảng cách về địa lý với con, hậu vận thì sẽ khó là nhờ con nhé. Ngoài ra ở đây bạn có cái đường tâm đạo này. Đây, ở đây bạn có cái đường tâm đạo này. Đoạn đầu là các nhánh hướng xuống. Đây lại có cái đường như là đường kép ạ. Các đường hướng xuống nối nhau thì chủ giai đoạn niên thiếu tâm tư đã thiếu cái sự ổn định, đa sầu đa cảm, tính khí thì thất thường. Xuất hiện thêm một cái đường tâm đạo kép trước cái giai đoạn 20 tuổi thì chủ cái tình cảm trong giai đoạn này thường có cái sự chần chừ, do dự, không quyết, tự khiến bản thân mình phải phiền não. Cuối đường tâm đạo chia làm 3 nhánh thì sẽ thể hiện rằng bạn biết cách quan tâm, yêu thương, chăm sóc đến đối phương. Tuy nhiên dưới cái đường tâm đạo lại đóng quá là nhiều những cái tam giác này thì nó sẽ thể hiện cái tâm tư tình cảm của bản thân nó sẽ có cái sự kìm nén rất là nhiều nhá.
Đó, và bạn không có giải bày cái tâm tư tình cảm của mình ra bên ngoài được. Thành ra nhiều khi nó sẽ khiến cho bạn cảm thấy phiền não và nhiều lúc sẽ cảm thấy rất là mệt mỏi trong tâm luôn á. Này, tướng Tây này thiên về cái sự khổ tâm nhá. Ở đây còn xuất hiện rất là nhiều những cái đường trở ngại cắt qua này. Đó, ngoài ra còn có những cái đường tiêu cực này, những cái sự đau buồn á, nó hàng sâu á. Đó, đây người ta gọi là những cái suy nghĩ tiêu cực ở trong cái vấn đề hôn nhân á. Ví dụ như là mỗi lần cãi nhau thì bạn sẽ có cái xu hướng là muốn ly hôn hoặc là sợ ly hôn. Thì khi mà nhiều thành những cái đường này mà nó nhiều quá thì nó sẽ xuất hiện ở đây những cái vân hình, những cái vân như vân hình lưới mà mình đã bắt đầu xuất hiện rồi. Thì khi mà xuất hiện nhiều ra như vậy á, thì cái người mà đưa cái đơn ra tòa này sẽ là bạn nha. Đó, tại vì khi mà những cái sự kiềm nén mà nó sẽ bùng nổ thì nó sẽ rất là khó giải quyết. Nên ở đây mình khuyên bạn là hai vợ chồng thì có cái gì mình nên bày tỏ ra với nhau nha, để có cái gì hai vợ chồng mình cùng giải quyết, hơn là cái sự kiềm nén trong lòng để rồi bị ức chế. Thì nếu mà xuất hiện những cái đường trở ngại cắt qua thì rất là dễ có những cái sóng gió này, bất đồng quan điểm trong hôn nhân khá là nhiều. Đó, như mình có nói đó, xuất hiện vân hình lưới cắt qua đường tâm đạo thì dễ có vấn đề về kiện tụng pháp lý liên quan đến hôn nhân. Thì vào các năm 20 đến 21, 26 đến 27, 31 đến 32, 35, 40, 41, 43, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 58, 60 thì rất là dễ xảy ra cái sóng gió trong cái vấn đề tình cảm ha. Tất cả mọi thứ là nó sẽ bắt đầu về sau cái phần hậu vận ở ngoài 40 tuổi rất là nhiều. Đây, ở đây bạn ấy có đến là đây, một đường hôn nhân mờ này, một đường hôn nhân bị rẽ nhánh này. Đấy, một đường hôn nhân nữa này. Đấy, tuy nhiên có một cái đường hôn nhân giai đoạn 25 đến 30 tuổi khá đẹp, nhưng mà nó lại có một cái đường nhỏ song song nha. Đây thì bạn có hai cái đường hôn nhân dưới 23 tuổi đây nha. Đây là hai cái đường bên dưới này này. Và hai cái đường hôn nhân từ 25 cho đến 30 tuổi. Thì tuy nhiên trong đó có một đường dưới 23 tuổi thì bị rẽ nhánh, chủ rất là dễ có cái sự chia ly tan vỡ. Hai đường từ 25 đến 30 tuổi khá là đẹp, nhưng lại có một đường nhỏ song song thì bạn phải rất là cẩn thận, thì dễ có cái người thứ ba xen vào xóa hại chuyện tình cảm. Và nếu ở đây thì bạn kết hôn càng muộn càng tốt, do cái đường tâm đạo của bạn khá là xấu, nên bản thân bạn cùng với cái người bạn đời phải rất là cố gắng vượt qua được các mốc sóng gió ở trong hôn nhân, luôn chia sẻ và biết cảm thông với nhau, thì hai bạn mới có thể là giữ gìn đi đến cuộc hôn nhân trọn vẹn đến về sau. Thì ở đây nhận xét chung về cái tướng Tây của bạn đó, thì cái đường công việc thì càng về hậu vận nó sẽ càng là tốt. Tuy nhiên cái đường hôn nhân thì nó chưa có thực sự tốt lắm, nhưng mà chỉ Tây thì nó vẫn còn sẽ thay đổi tùy vào tâm của bản thân mình. Nên ở đây mình khuyên bạn là nên cố gắng hướng thiện, năng tu tâm tu đức, kêu cầu gia tiên để độ mệnh. Tương lai cái đường chỉ Tây nó sẽ thay đổi theo cái điều hướng tích cực hơn. Chúc bạn may mắn. Video của mình đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video tiếp theo. Xin chào tạm biệt các bạn.